Hello hello, bonjour bonjour, chào mừng các bạn đã quay trở lại với Chitu YouTube channel. Video ngày hôm nay có lẽ sẽ là video cuối cùng của năm 2022. Nếu như mà nó may mắn thì nó sẽ được lên sóng trước cái quyển lịch 2023. Còn nếu như không ấy thì mình xin được gửi lời chúc mừng năm mới đến tất cả các bạn năm 2023. Một cái năm thành công và đạt được nhiều những cái điều mà mình mong muốn nhất. Và đối với bản thân mình thì năm 2022 có thể nói là một cái năm khá là thành công. Thành công thứ nhất mọi người đều thấy đấy là chị đã lấy được chồng rồi, chị hết ế rồi, hết độc thân rồi, đúng không? Thì đúng là việc mà mình lập gia đình thì cũng tất nhiên là không một cái phụ nữ nào, mình không hề khuyến khích một phụ nữ nào mà không lấy chồng cả. Bởi vì thực ra mà nói quan trọng nhất là mình lấy ai, lấy cái người phù hợp với mình, cái người mà có thể giúp mình có một cái cuộc sống, đầu tiên phải có một cuộc sống hòa thuận đã, một cuộc sống vui vẻ hơn. Và thứ hai nữa là một cái chỗ dựa vững chắc cho một người phụ nữ. Cái câu nói mà phụ nữ hơn nhau ở tấm chồng ấy thì thực sự mà nói, nếu như mà các bạn suy nghĩ ở một cái góc độ là phụ nữ phải làm hết mình để lấy được một cái ông chồng tử tế, ông chồng tốt, ông chồng giàu, ông chồng này kia, thì cái sự độc lập của phụ nữ nó bị mất đi rất là nhiều. Chúng ta không nên hiểu cái việc đó. Chúng ta nên hiểu rằng là phụ nữ hơn nhau ở tấm chồng ở đây đó chính là tìm được một cái người mà người ta có thể hiểu được mình, người ta có thể thông cảm cho mình và người ta có thể hỗ trợ cho con đường phát triển của một người phụ nữ. Thì đấy mới là cái điều quan trọng khi mà các bạn tìm một tấm chồng nó phù hợp với mình mọi người ạ. Mình không nên tìm một cái tấm chồng ui thế này thế kia, nó là trong ước mơ, không có. Câu chuyện đấy không bao giờ xảy ra. Mình nên tìm một cái người phù hợp với mình. Thì thực sự mà nói là cách đây chỉ 2 năm thôi, nếu như mà các bạn phải nói như này này, trước đây ấy, khi mà cái tầm khoảng 29-30 tuổi ấy, thì một cái mẫu người phụ nữ như mình ấy là bị cả xã hội ruồng bỏ, mọi người biết không? Bởi vì phụ nữ mà tầm 29-30 mà không có chồng nữa rồi, cả xã hội lên án rồi là trời ơi lông ba lông bông không biết đường mà thế này thế kia đi. Sau cái thời điểm đó thì đấy cũng là cái thời điểm mà mình mở ngoặc thêm là cái thời điểm đấy là một cái thời điểm cực kỳ mệt mỏi đối với những cô gái ở cái tuổi 30, sự nghiệp còn đang phấn đấu mà tình cảm thì dang dở. Ai mà chẳng muốn mình được hạnh phúc, đúng không mọi người? Nhưng mà nhiều khi hạnh phúc nó không gõ cửa đúng cái thời điểm mà mình nhiều khi các bạn cứ tưởng tượng là mình phải hạnh phúc, mình phải có được cái hạnh phúc trai gái, cái tình cảm đôi lứa nó phải tuyệt vời thì mình mới hạnh phúc được, nhưng điều đó là không phải. Ở mỗi một cái thời điểm của con người sẽ có những cái cột mốc khác nhau, cho nên các bạn hãy sống theo cái cột mốc mà chính con người mình, chính cái số phận, những cái điều mà mình làm nó tạo lên cho mình ở điều đó. Thì ở cái thời điểm này là một cái thời điểm mà cái hình ảnh của mình là một cái hình ảnh rất là xấu. Kiểu như là một cái đứa mà không được cái gì cho đời ấy. Phụ nữ lúc đấy là phải không lấy chồng là một cái điều giống như là một sự thất bại của cuộc đời. Thì đấy là cái tuổi 29-30. Đến cái tuổi mà tầm cỡ khoảng 33-35, khi mà mình đạt được những cái thành công nhất định trong cuộc sống của mình trên con đường sự nghiệp, thì lại trở thành một cái hình ảnh mà rất nhiều người theo đuổi. Cách đây khoảng 2 năm thì trời ơi chị sống cool thế, chị vừa có tiền, chị giàu có, chị muốn đi đâu, chị muốn làm gì, không cần phải phụ thuộc vào người đàn ông nào, rất là cool. Đó, nhưng mà thực sự mà nói với các bạn là đấy chỉ là cái nhìn từ xã hội vào mà thôi. Còn bản thân mình mới biết được mình muốn gì và mình là ai, mình cần cái gì trong cuộc sống của mình các bạn nhé. Thì đấy là mình cũng chia sẻ với các bạn. Còn bây giờ thì hiện tại thì cuộc sống của mình đã sang một cái trang hoàn toàn khác. Có nhiều suy nghĩ phải tức là không phải là suy nghĩ, có nhiều cái thực sự như bạn có chia sẻ cái video trước là hiện tại thì mình đang theo đuổi nghệ thuật đương đại, không phải để trở thành artist, bởi vì bản thân mình có ai mà làm việc trong những cái ngành nghề như này thì đều có một cái máu nghệ sĩ nhất định. Nhưng mình biết rằng mình không phải là một artist, nhưng mình muốn làm việc ở trong cái môi trường này. Lý do vì sao? Bởi vì thật sự với các bạn là trước đây khi mà cái thời gian mình còn trẻ ấy, thì mình làm việc rất nhiều trong các cái studio của các cái nhà mốt lớn. Thì ở đây mình thực sự mình cảm nhận được cái sự sáng tạo, một cái phông nền của một cái sự sáng tạo, một cái liên tục thay đổi, đổi mới liên tục. Thì đó là một cái điều mà mình mơ ước. 5 năm trở lại đây thì mình làm việc nhiều với cái phần về sản phẩm nhiều hơn. Thì rất tiếc trong cái con đường 12 năm làm việc công việc của mình, thì tất nhiên ai cũng thế thôi, cũng phải có một lúc nào đó mình cần phải làm kinh tế. Thì mình thấy rằng là mình bị mất đi cái môi trường của sự sáng tạo, và mình cần tìm lại được cái sự sáng tạo đó, mình cần tìm lại được cái environment đó. Thì mình đã tìm đến nghệ thuật, bởi vì trước đây mình cũng có một cái thời gian
luôn luôn sợ sệt, tại vì mình nghĩ rằng là khi mình làm việc ở trong một cái môi trường nào đó để mà phát triển, để mà phấn đấu, để mà phát triển đạt đến một cái đỉnh cao mới, thì các bạn phải có một cái kiến thức tổng thể. Thì khi mà mình sợ gì ở đây, mình sợ đây là mình không đủ kiến thức để có thể hoàn thành cái vị trí của mình. Thì đấy là một cái lý do vì sao mà cuộc sống này, con người mình, con trên đời này, các bạn luôn luôn phải học tập. Học ở bất kỳ nơi đâu, mình là một cái người mà thực sự mình tin rằng là, và mình dám khẳng định với các bạn rằng là tất cả những thành công mình có được ngày hôm nay đều là từ bàn tay và khối óc của mình. Và nếu như mình không phải là một cái người mà thường xuyên học hỏi, thường xuyên kiểu như là liên tục tìm hiểu, đam mê, thì mình sẽ không bao giờ có được cái thành công này. Bởi vì người thành công là những người luôn luôn đi trước, mọi người hiểu không? Và mình muốn đến được cái điểm, mình không dám nói là mình là một người thành công vĩ này nọ kia nhá, nhưng mà thành công với những cái gì mình đặt ra các bạn ạ. Bạn phải nên nhớ điều đó, thành công nó sẽ có nhiều cái ý nghĩa người này người kia, rồi sẽ ôi mày phải có nhà lâu, mày có xe hơi thì mới là thành công. Không, đối với mình ấy, thì mình chỉ cần có, ví dụ như mình đặt mục tiêu của mình là 2022 mình phải có được 5 cái nhà, đúng không? Thì mình đạt được 3. Mọi người hiểu không? Thì đấy cũng là một cái điều wow tuyệt vời đối với mình rồi. Và mình nên nhớ là thực ra là ở trong ước mơ sâu thẳm trái tim mình ấy, thì mình chỉ cần có một căn nhà thôi. Đấy là chia sẻ thật với các bạn. Mình chỉ cần có một căn nhà này, một nơi mình đi mình về. Nhưng khi mà mình đặt ra mục tiêu thì bao giờ mình cũng phải kiểu như là phải make it bigger. Khi mà mình đặt mục tiêu thì mình phải đặt nó to lên. Ước mơ của mình nó có thể là nhỏ như này, nhưng mình phải bắt buộc mình phải thêm mắm dặm muối vào cho nó to hẳn lên. Mình phải ước mơ nó cao lên một chút thì mình mới có thể đạt được những cái thành công đấy, mọi người. Thì đấy là cái cách mà mình sống và cái cách mà mình hoạch định tương lai của mình. Thì khi mà trong đầu mình đặt mục tiêu là đấy 5 căn nhà ở 5 nơi trên thế giới, thì khi mà mình đạt được đến 3 thì mình thấy rất là happy rồi. Bởi vì sao? Bởi vì thực ra bản thân mình nghĩ là mình chỉ cần có một căn nhà nhỏ bé để sinh sống thôi mọi người. Thì đó là một cái ví dụ của bản thân mình. Còn lại thì trong năm 2022 vừa qua thì ngoài câu chuyện về tài chính ra thì mình nói thật là mình làm một cái năm khá là thành công của mình đi. Mặc dù bên cạnh đó mình mất rất nhiều, các bạn biết là mình mất rất nhiều, các xem các clip trước thì mình đã bị cuỗm mất một cái vali mà trong đó cỡ khoảng 2 tỷ. Đồ đạc rồi tùm lum tùm beng hết khách hàng, và bây giờ hiện tại mình đang nợ khách hàng nữa vì mình làm mất. Tiếp theo nữa thì sau đó là đến những chặng đường, những trải nghiệm, thì phải nói là 3 chuyến đi lớn về Việt Nam 2 lần và 1 lần về đi Mỹ, và đến phải gần 50 chuyến đi nhỏ. Mình có xem lại tất cả những cái kế toán ngồi nói làm việc với mình để cho mình thấy là cái budget travel của chị năm nay hơi nhiều chị ạ. Đúng rồi, năm nay quá nhiều luôn. Thì đó cũng là một chuyến đi là một trải nghiệm, mỗi chuyến đi là một cái hình thức học hỏi nhiều hơn. Thì đó cũng là một cái điều mà rất là sung sướng của mình. Tiếp theo đấy là kiến thức. Kiến thức thì mình đang đi học mà mình cảm giác như là một cái chân trời mới đang mở ra đối với mình. Thì mình rất là happy cái điều đó. Mình rất happy. Cảm giác là một con người khi mà đạt được một cái mức độ mà mình có thể yêu những cái gì xung quanh mình đang diễn ra, là một con người mà đang đạt được một cái mức độ viên mãn nhất định. Và theo mình thì ai cũng có thể có được cái điều đấy. Vấn đề là các bạn phải nhìn cái đó như thế nào. Nếu như các bạn nghĩ rằng là cuộc sống của mình chỉ có là cái hạnh phúc trai gái thôi, đôi lứa thôi, và bạn có một người yêu đang chia tay bạn, một người yêu không làm theo những cái gì bạn mong muốn, thì đó là cuộc sống của bạn đi đến địa ngục. Thì đúng, xin chúc mừng bạn, bạn đã quay vào trúng cái ô đau khổ rồi. Còn nếu như các bạn nghĩ rằng là đôi lứa là một phần trong cái câu chuyện của hạnh phúc của mình, tiền tài danh vọng là một phần trong cái con đường đi đến hạnh phúc của mình, và tiếp theo nữa đấy chính là các câu chuyện xung quanh vật chất, rồi tất cả những cái thứ xung quanh kiến thức, đam mê, các thứ đấy mình cứ xếp dần ra. Nếu như chỉ có một cái món ở trong cái vòng tròn đấy thôi nó bị hỏng ấy thì cũng không sao, vì có những cái khác nó đã lấp đầy đi rồi. Thì đấy, mình phải nhìn ở theo cái hướng đó thì các bạn sẽ luôn đạt được cái sự mong muốn của cuộc đời mình. Rồi tiếp theo đến đấy là những người bạn, thì các mối quan hệ thì có thể nói rằng mình đã nhận được rất nhiều những cái sự yêu thương từ bạn bè, anh em. Và có thể nói rằng ngay trong cái câu chuyện đám cưới của mình cũng thế thôi. Khi một đám cưới tổ chức ở xa như vậy, bạn bè của mình thì hầu như là khắp nơi trên thế giới. Và rất nhiều các bạn từ Sài Gòn cũng ra đến Hà Nội. Thực ra Sài Gòn ra Hà Nội thì nó cũng có thể là dễ dàng hơn so với cả bay từ Zurich về, đúng không mọi người? Nhưng ai cũng có công có việc cả. Đi xa Hà Nội để tổ chức, để đi đám cưới là cũng phải mất ít nhất là 2 ngày đến 3 ngày. Còn con nhỏ, các bạn còn phải lôi cả con đi cùng, rồi tiền vé, tiền khách sạn, rồi ABCDZ. Thật sự nhá, mình cảm động chứ. Mà nói nhá, những cái người bạn ở mình mời ấy, trong cái đám cưới của mình ấy, hầu hết là những người mà có ý nghĩa
trong cái con đường phát triển của mình. Tại sao mình lại chọn như thế? Bởi vì thực ra mà nói, nếu như mà mình mời hết tất cả những người quen ấy thì có mà mấy bữa ăn không xong. Những người mà mình từng làm bạn ấy thì cũng có rất là nhiều. Trong cuộc đời các bạn sẽ thấy là trên cái con đường đời của mình, các bạn không biết, mình không biết các bạn như thế nào, nhưng mình là như vậy. Có những người thì người ta có thể thu hẹp lại chỉ là một vài người bạn chí cốt và chỉ có như vậy thôi, và những mối quan hệ xung quanh. Còn bản thân mình thì khác, mình sống với ai cũng rất hết mình, và mình chơi với ai cũng rất là giống như kiểu delivery tất cả mọi thứ ấy, cho đi tất cả những gì mình có, cho đi tất cả tình cảm. Nhưng mình sẽ có những cái khoảng thời gian khác nhau, bởi vì mình là một cái con người không một cái nơi nào cố định cả. Thực sự mà nói, anh chồng mình khi mà mình quen nhau ấy, mình nói luôn, tuyên bố luôn, một là anh phải biết rằng là tôi là một cái người của công việc. Thứ hai, tôi là một cái người, tôi không thể ở một chỗ, tôi cần có travel, tôi cần phải đi khắp nơi trên thế giới, tôi cần phải có những cái sự mà trải nghiệm, cũng như là một cái nguồn cảm hứng từ khắp nơi trên thế giới. Nếu như mà anh cảm thấy rằng là cái điều đấy không thể nào mà diễn ra được thì nói luôn để mình khỏi phải đi tiếp. Thứ ba nữa, đấy là tôi là một cô gái ăn chơi. Cho nên là nếu như anh cảm thấy là anh không thích bạn bè, anh không thích những cuộc vui đàn đúm, anh không thích này kia, thì không nên lấy tôi, lấy về chỉ vài bữa là chia tay thôi. Thì cũng rất may là anh ấy cũng ok, cái gì cũng ok. Đến bây giờ thì không phải là ok để tán mình đâu, mà thực sự đến bây giờ sau một cái thời gian sống chung với nhau thì mình cũng thấy là anh ấy y chang mình vậy đó. Thì đó cũng là một cái sự may mắn của mình. Mình quay trở lại với câu chuyện là những cái người bạn ở khắp nơi trên thế giới của mình, thì cùng với cái sự dịch chuyển khắp nơi, con người của dịch chuyển của mọi người, cùng sự mình đã gặp được rất nhiều những người bạn tốt, và họ luôn luôn ở bên mình, và họ đều có một ý nghĩa rất là sâu sắc trong cuộc đời mình. Mỗi một người mà mình mời đến đám cưới của mình là khi mà mình gặp họ, mình nhớ lại những khoảng thời gian. Có thể là bản thân họ không giúp gì, ta chẳng thấy ta giúp gì được mày cả, không, nhưng bạn ấy đã xuất hiện ở cái thời điểm có thể là mình khó khăn nhất, có thể là cái thời điểm mà mình đang vui vẻ nhất vì mình học được nhiều thứ, có thể là một cái thời điểm mà mình đang đau khổ nhất vì những câu chuyện tình yêu chẳng hạn, hoặc là có thể là những cái lúc mà cái thời gian mà chỉ là cần bạn ấy xuất hiện ở đấy, mà giống như kiểu cái giai đoạn đấy có cái gương mặt của nó là ok, cái mặt của mày là phải cái giai đoạn đấy cuộc đời của tao, thì mày được phép đến đám cưới của tao đấy, kiểu như vậy. Thì đó cũng là một cái điều rất là hạnh phúc của mình. Bên cạnh đó thì năm nay là một cái năm cũng nói về chuyện những cái câu chuyện bạn bè ấy, về những cái tình cảm bạn bè, thì mình đã phải chia tay một người bạn rất là thân, một cái người mà đối với mình có một ý nghĩa rất là quan trọng, bởi vì mình rất là yêu quý bạn ấy và rất là nhưng mà rất là hợp nhau, tức là có rất nhiều thứ chung với nhau, nhưng chúng mình đã không còn chơi với nhau một thời gian cũng phải khoảng 6-7 tháng rồi. Lý do bởi một cái lý do mà thực sự bản thân mình cũng không biết vì sao. Thực ra là mình biết lý do vì sao. Mình biết là bởi vì bạn ấy là một người có một cái tâm lý không bình thường. Bạn ấy có bệnh về tâm lý. Thì cái chuyện đó thì là không phải là mình bỏ bạn vì bạn bị bệnh, mà là bởi vì bạn ấy kiểu như mỗi một thỉnh thoảng, ví dụ như kiểu một ngày đẹp trời tự dưng sẽ block hết tất cả mọi người, bởi vì bạn ấy cần có một cái sự trú ngụ ở trong cái cuộc sống của bạn ấy. Bạn ấy cần cái điều mà cái sự đấy, bạn cần thu hẹp lại. Thì lần đầu tiên thì mình ok, vài bữa nữa nó sẽ tự gọi cho mình, thì mình cũng ok. Rất nhiều lần như thế rồi chứ không phải lần đầu tiên. Nhưng sau này, một thời gian sau thì mình là người quyết định là thôi, mình không muốn bị đi theo cái tâm lý mà kiểu như lên xuống của bạn nữa. Bởi vì như vậy mình sẽ bị ảnh hưởng rất là nhiều. Và cuộc sống của mình tự cho phép mình, và mình tự bảo vệ mình bằng cách là mình không để cho những cái luồng cảm xúc tiêu cực đấy nó đi qua mình. Vậy thì mọi người sẽ hỏi là ủa, bạn bè chơi với nhau cái lúc nào mà người ta cần mình nhất mà lại không có mặt? Không, bạn đâu cần mình. Bởi vì nếu bạn cần mình thì bạn đã không block mình, bạn đã không cắt mọi liên lạc với mình với không có bất kỳ một lý do nào hết, mà chẳng qua bởi vì là bạn ấy lúc đấy là cái tâm thần của bạn không bình thường, mà bạn ấy cần có cái sự sự đóng cửa lại để bạn ngồi với bản thân bạn ấy mà, đúng không? Nhưng mà đấy là việc của bạn ấy, mình đồng ý và mình trân trọng cái điều đấy, mình tôn trọng điều đấy. Nhưng mà về phía mình thì mình sẽ bị những cái cảm xúc như thế này. Nếu không biết là các bạn có bị cái thời gian như vậy không? Ví dụ như kiểu mình sẽ tự hỏi là ủa, mình có làm gì sai đâu, mình tại sao. Và những cái câu hỏi tại sao đấy nó giết chết thời gian của mình không có thời gian cho những cái điều đó. Ok, vậy thì mình có nói với bạn rằng là bác sĩ tâm lý 16 năm nay cô đi 16 năm rồi đấy, 16 năm bạn ấy đi bác sĩ tâm lý rồi, thì hãy nói với cả bác sĩ tâm lý về câu chuyện này. Và mình không phải là bác sĩ tâm lý, và mình không thể nào mà tiếp tục cuộc sống mình để đi chữa trị cho những cái điều đấy được. Bao giờ mà bạn trở lại bình thường, bạn cảm thấy bạn khỏe hơn trong cái tâm thần của bạn,
thì chúng mình có thể liên lạc với nhau, nhưng hiện tại bây giờ thì mình muốn bảo vệ bản thân mình. Đó thì là một cái câu chuyện khá là buồn, thì mở ngoặc cho mọi người thấy. Tiếp theo nữa là đến còn cái gì nữa trong cuộc sống của mình nữa nhỉ? Những cái đam mê ở xung quanh thì đúng là những cái đam mê ở xung quanh năm nay thì mình cũng làm được khá là nhiều thứ. Shopping thì vẫn thường xuyên, rồi có thêm, bây giờ đang có thêm một cái thú vui mới, và những người bạn mới ở trong cái industry, trong cái mảng nghệ thuật đương đại, thì đấy cũng là một cái điều mà mình cảm thấy rất là vui. Về phần gia đình mình thì năm nay em trai của mình đã chào đón thêm một nhân vật mới. Nhân vật này thì nhìn tóc giống như kiểu siêu xây ra, thì đấy cũng là một cái điều mà rất là vui đối với cả gia đình mình. Tuy nhiên thì cũng có một cái vấn đề bên cạnh đấy, thì vấn đề này thì mình nghĩ rằng nó là một cái điều đáng buồn, nhưng nó là một cái chuyện tất lẽ dĩ nhiên ngẫu, cho nên là mình không có cái vấn đề gì mà phải trách thế giới, trách xã hội cả, trách cuộc đời cả. Bởi vì cha mẹ thì mỗi một năm thêm một tuổi thì người già thì sẽ có bệnh người này kia. Thì bây giờ hiện tại thì bố của mình thì cũng đã cách đây 2020, 2021 thì bố mình đã vượt qua được những cái cơn nguy kịch ở trong cái bệnh ung thư, nhưng bây giờ thì đang sẽ có những cái điều mới nó sẽ xảy ra, có thể nó sẽ không được có lợi, không có phải là những cái điều mà quá positive. Thì đó cũng là một cái điều mà cả gia đình mình cũng giống như là mình và nhất là bố mình thì đều phải kiểu như là phải cố gắng để vượt qua, bởi vì đấy nó là một phần của cuộc đời. Mình nên nghĩ là như thế thì sẽ rất là vui vẻ hơn rất là nhiều. Thì về gia đình thì nó là như vậy. Thì nói chung năm nay 2022 là một cái năm mà mình cảm thấy rất là vui và happy trong cuộc sống của mình. Còn về thời trang thì sao? Thời trang thì năm 2022 đấy, cả cái clip chị khoe hết về câu chuyện của chị, mãi mới đến đoạn cuối chị mới nói về thời trang. Thì vâng, năm 2022 thì đã có rất nhiều cái trend mà nó được dự báo trước đấy rồi, nhưng mà năm nay thực sự nó thấy nó bùng nổ một cách kinh khủng. Đầu tiên phải kể đến đấy chính là thương hiệu Miu Miu. Miu Miu trở thành Brand of the Year năm nay bởi vì cái sự độc đáo và cái sự thành công khôn tưởng, khi mà nhất là những cái bộ trang phục được xuất hiện với những cái áo lửng ấy, thì cái áo này đã nói chung là càn quét toàn bộ cái giới mộ điệu và ảnh hưởng rất lớn đến thời trang thế giới. Thì đây là một cái điều mà congratulations, rất là tuyệt vời. Một cái trend nữa mà mình thấy rằng là nó quá phổ biến, và bây giờ mình đã rất là ân hận tại sao mình đã không mua ngay nó từ đầu tiên khi mà nó ra. Đấy là nhất là cái đôi loafer chunky của Prada. Thì cái hồi đầu tiên khi mà nó ra ấy, thì nó cũng là fashion, nó cũng mới, nhưng mà nó chỉ dừng lại ở một cái giới nào đấy thôi. Nhưng bây giờ nó trở thành quá là phổ biến luôn. Thì đó chính là chunky loafer. Chunky loafer bây giờ quá là hot luôn rồi, mà thực ra nó hot một phần vì nó rất là tiện ấy, đi lại các thứ nó rất là êm chân, rất là tiện. Tiếp theo nữa thì phải nói đến kỷ nguyên của boots, mà không phải bất kỳ cái loại boots nào, mà nó là Chapter Check Sole. Thì cái loại này nó trở nên, nó cũng bắt đầu từ những năm 2021 là bắt đầu có những cái đôi đầu tiên, những cái thương hiệu đầu tiên đi ra rồi. Nhưng bây giờ thì càng ngày nó càng hot hơn, bởi một phần ở cái nữ quyền nó càng ngày nó càng phát triển nhiều hơn, và nó thể hiện sâu sắc hơn trong tất cả những cái sự ứng dụng, thời trang ứng dụng của cuộc sống nữa. Thì thực sự mà nói là đúng là khi mà đã đi những đôi này rồi thì không muốn quay trở lại những cái đôi mà kiểu sâu nữ tính ngày xưa nữa. Nữ tính chắc chỉ để đi tiệc hay đi những việc gì thôi, còn đi hàng ngày vẫn cứ sục mấy đôi này đi cho nó sung sướng mọi người. Tiếp theo nữa đấy chính là cái trào lưu suit. Thì càng ngày cái thời trang về blazer, big blazer, rồi các cái loại về blazer, nó càng ngày nó càng trở lại với cuộc sống của chúng ta. Bởi vì nó vừa nghiêm chỉnh mà nó có một cái chút rất là cool, rất là kiểu flash ở trong những cái dáng của những bộ trang phục suit như thế. Thì nó sử dụng được nhiều. Thì đấy, chúng ta thấy rằng là xuyên suốt hầu hết đều là cái sự sử dụng, cái sự mà trừ cái độ hot hit của chiếc áo lửng Miu Miu ra nhé mọi người nhé. Còn lại thì tất cả những cái phân loại tiếp theo ấy, hầu hết bởi vì là cái tính sử dụng áp dụng cao của nó trong đời thường mọi người nhé. Thì đó, suit là một cái phần mà rất là trở nên sử dụng rất là nhiều trong bất kỳ một cái bộ sưu tập thời trang nào. Và các bạn để ý thêm ấy thì một cái trào lưu nữa, một cái trend mới của năm nay mà nó phát triển hơn mạnh mẽ vô cùng, với những cái sự đi đầu của các brand giống như kiểu là Louis Vuitton, Christian Dior, kể cả thậm chí bây giờ Chanel cũng vào cuộc. Nó chính là Laos logo. Thì các bạn thấy rằng là ôi trời ơi,
Thực sự là trước đây ý, thì giới mộ điệu về thời trang thì vẫn luôn tìm kiếm những cái bộ trang phục mà có logo để mình thấy rằng là tao mặc cái brand này, tao mặc brand kia. Nhưng giới cao cấp thì lại không đi theo cái con đường đó. Họ lại đi theo cái con đường là mình giấu brand đi, giấu cái logo đi nhiều hơn. Mà nhất là mọi người có thể thấy được cái sự khác biệt đấy ở tại Geneva, ở nước Thụy Sĩ là một cái nước mà rất là giàu có rồi, mọi người biết không? Ở đây thì như mình có nói trong những cái video clip trước ấy là lương tháng của một người phục vụ bàn thôi có thể mua được một chiếc túi Louis Vuitton để xài rồi. Đâu cần thiết cứ phải là giàu có thì mới xài được những cái đồ branding. Cho nên là họ đâu cần phải khoe rằng là họ xài đồ hiệu đâu. Còn như này nữa mọi người ạ, khi mà các bạn đi sâu vào cái thế giới của thượng lưu ấy thì có một cái nỗi ám ảnh của thế giới thượng lưu, mọi người có biết là gì không? Đấy chính là thuế. Trời ơi, mọi người không biết đâu, nghe đến thuế là muốn điên đầu. Ngày xưa mình nghĩ là mình theo gì có cái gì đâu mà phải sợ nhỉ. Thuế thì mình cứ làm đúng là được. Bởi vì lúc đấy mình làm gì có tiền, thì mình đâu có biết rằng là cái sự giá trị của cái thuế nó kinh khủng như nào. Mọi người biết ngày xưa 40% của 1 đồng, còn 60 đồng thì bình thường, nó chẳng đáng bao nhiêu. Nhưng mà 40% của 1 triệu hay là 10 triệu hay là 1 tỷ ấy, nó nhiều lắm luôn đấy mọi người. Mình đang nói về tiền đô đấy nhá, không phải tiền Việt Nam đồng đâu. Thì mọi người biết không, nó kinh khủng luôn. Nó là cả một cái sự kinh khủng của mình. Khi mà mình càng có số tiền nó càng nhỏ thì cái điều đó nó không đáng bao nhiêu. Nhưng mà khi nó càng lớn lên thì cái chênh lệch nó càng ngày càng cao. Đấy là họ rất là sợ cái chuyện đấy. Thành ra là cái giới thượng lưu ấy, người ta không thích khoe mẽ trong những cái chuyện mà sử dụng đồ hiệu đâu. Thế nhưng mà năm nay thì các cái thương hiệu thời trang đã đưa ra một loạt những cái lào logo. Tất cả các sản phẩm, cái sản phẩm nào hầu như cũng phải có cái logo to đùng. Đến ngay cả Chanel cũng bây giờ đeo một cái áo, mặc một cái áo mà chữ CC to đùng bát vại trước cửa này. Đấy, bởi vì sao? Bởi vì là họ đang nhắm tới một cái tầng lớp khách hàng trẻ hơn, mới hơn. Mọi người thấy là bây giờ thế giới thay đổi quá nhiều và mình cảm thấy mình đang tụt hậu. Cho nên là mình trong cái thời gian tới thì mình rất cần cái sự giúp đỡ của các bạn để bước vào những cái trẻ hóa đi một chút. Bởi vì bây giờ mình cũng già rồi mà. So với các bạn Gen Z hầu như đều gọi bằng cô. Bây giờ đấy, tuần sau sang London là đi chơi với các cháu. Đúng là con của bạn thật mà, thì chả là cô làm gì nữa. Thì là đấy là một cái điều mà mình thấy là mình cần phải đổi mới và mình cần phải học hỏi cái điều đó. Lý do vì sao mà mình muốn tiếp cận với các bạn nhiều hơn. Có thể các bạn lần tới nên các bạn lên chịu khó tương tác với mình trên TikTok đấy mọi người nhé. TikTok bây giờ đúng thực sự là nó quá kinh khủng. Cách đây 2 năm mình không thể nghĩ được nó sẽ như thế này. Không phải cách đây 3 năm. 3 năm thì mình nghĩ sổi TikTok mình vớ va vớ vẩn. 2 năm cũng vẫn thấy sổi thoát liên thuyên. Đến bây giờ thì thấy mẹ sáng mắt ra rồi. Đấy, thì mọi người cũng thấy rằng là cái điều đấy. Thì trong cái thời gian tới đây ấy, mọi người sẽ hỏi là nhưng mà cái giới trẻ thì ai sẽ là người mua những cái thương hiệu? Thế rồi những cái thương hiệu cũ thì sao? Những cái khách hàng cũ thì họ đi đâu? Giới thượng lưu cũ thì họ sẽ như thế nào? Không mọi người ạ, bởi vì nó sẽ là một cái sự thay đổi mới của xã hội. Bởi vì cái tuổi trẻ bây giờ ấy, rất nhiều những cái người giàu ấy bây giờ ấy, thế hệ số hóa hết rồi. Cho nên là cái chuyện mà trốn thuế nó sẽ không còn nhiều được nữa. Và cái chuyện mà câu chuyện về thuế nó sẽ rõ ràng hơn rất là nhiều. Và hầu như những cái tỷ phú mới bây giờ hầu như là những cái tỷ phú công nghệ. Cho nên là thực sự mà nói thì trong cái thế giới nào nó cũng sẽ có những cái mảng tối, mảng đen tối của nó thôi. Nên là các cái thương hiệu bây giờ người ta sẽ zoom up vào những cái điều đấy và người ta đi theo. Ngày xưa là thương hiệu đưa ra trend và cho mọi người đi theo. Còn bây giờ một điều đáng tiếc rất là cái hội Gen Z. Đấy cái hội Gen Z ấy, nó mệt mỏi chỗ đấy ấy, là tụi nó là cái đứa mà nó đi nó đem ra nó bảo tao muốn mua đồ này, mày làm đồ của tao đi. Đấy, thì bây giờ các thương hiệu là bắt đầu phải đi theo cái điều đó, một điều đang đi ngược lại so với cả cái lịch sử từ trước đến giờ. Là bây giờ sẽ phải đi theo những cái gì mà họ muốn. Thì chúng ta hãy cùng chờ đón xem những cái thay đổi tiếp theo của thế giới cũng như là thời trang thế giới mọi người nhé. Còn video này thì kết thúc tại đây rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến tận giờ phút này. Và cảm ơn các bạn đã luôn luôn yêu thương. Và hẹn gặp lại các bạn trong những video clip sắp tới. Bizu bizu bizu.